Để tiếp bước series Eat Clean ngày hôm nay thì Hana sẽ hướng dẫn mọi người một cách chế biến đồ ăn vặt Eat Clean siêu siêu ngon và cực kỳ dễ làm tại nhà. Đấy là làm sữa chua Hy Lạp homemade. Để nói thì sữa chua Hy Lạp nguyên chất rất là khó tìm mua ở Việt Nam. Mà nếu các bạn mua được những cái lọ mà nhập khẩu ở bên nước ngoài hoặc xách tay từ bên nước ngoài, nó sẽ cực kỳ đắt. Bởi vì sữa chua rất là khó để bảo quản, đúng không? Còn để nói là các hãng trong nước làm như kiểu sữa chua Hy Lạp Vinamilk gần đây thì Hana thấy nó không được chuẩn cho lắm. Tại vì Hana ăn thì thấy nó rất ngọt đấy. Mà đã quen ăn sữa chua Hy Lạp chuẩn không đường rồi thì sẽ không thể nào mà ăn được cái đó. Và Hana đã nghiên cứu ra được một cái cách làm sữa chua Hy Lạp ở nhà ấy, cực kỳ dễ. Hana không ngờ là làm sữa chua Hy Lạp nó lại đơn giản như thế đâu. Chả mất công tốn kém đi ra đâu mua hết mà có sữa chua ăn ở nhà. Đặc điểm sữa chua Hy Lạp khác với cả sữa chua thông thường đấy là sữa chua Hy Lạp là sữa chua cô đặc lại từ sữa nguyên kem full cream và không đường. Đó, thế nên là sữa chua Hy Lạp nó sẽ có cái hàm lượng protein và canxi nhiều hơn hẳn gấp 2, gấp 3 so với sữa chua thông thường. Sữa chua thông thường thì nó rất là loãng đấy mọi người ạ. So với sữa chua Hy Lạp, sữa chua Hy Lạp thì nó sẽ có cái độ sánh, mềm, mịn, đặc. Và đặc biệt là nó chua hơn sữa chua thông thường. Hàm lượng protein trong sữa chua Hy Lạp ấy thì nó sẽ hoàn toàn phụ thuộc vào cái lọ sữa nguyên kem mà mình mua để làm nguyên liệu. Bây giờ Hana sẽ hướng dẫn mọi người luôn nhá. Hôm qua Hana vừa mới thử mẻ đầu tiên xong thấy thành công quá, ngon cực ngon cực. Thế là hôm nay Hana sẽ quay clip cho mọi người luôn này. Bởi vì sữa chua Hy Lạp ấy, nó chính là chiết xuất cô đặc của sữa tươi nguyên kem không đường. Nên nguyên liệu đầu tiên mà chúng mình phải có đấy là một hộp sữa tươi nguyên kem không đường. Các bạn sẽ nhìn thấy cái sữa mà Hana hay dùng nhất chính là Meadow Fresh. Tại sao Hana dùng cái này? Bởi vì hàm lượng protein của nó là 5g trên 100ml, tức là nhiều nhất so với tất cả các loại sữa mà nó đã tìm ở siêu thị. Thông thường các loại sữa siêu thị sẽ rơi vào khoảng tầm 2,3g trên 100ml, nhưng mà cái này là nó nhiều gấp đôi. Nếu mà tính một serving tức là 250ml thì nó lên đến tận 10g, rất nhiều. Nên Hana chọn cái này để nó có nhiều protein nhất và nó cũng có hàm lượng canxi rất nhiều nữa. Sau đó thì Na sử dụng thêm sữa chua Vinamilk loại không đường và nguyên chất, cái loại bình thường ấy. Và chúng mình sẽ phải có một cái bát này và một cái rây. Cái này là cái rây để lát nữa mình sẽ lọc tách nước ra khỏi sữa chua để nó thành sữa chua Hy Lạp. Và cái cuối cùng đấy là một cái tấm khăn xô trẻ em ấy. Đây là khăn xô của Bắc. Đấy, thế thôi. Đầu tiên thì mình sẽ đổ sữa vào trong bếp, vào trong nồi, một cái nồi. Nam muốn sử dụng nồi sứ ấy. Hôm nay có đi tìm mua nồi sứ để nhìn cho nó đẹp hơn ấy, để quay video. Nhưng mà hôm nay Na đi tìm khắp các cửa hàng bán nồi ở Việt Nam và không có chỗ nào mà Na ưng cả. Na tìm một cái nồi sứ mà ở bên ngoài sẽ sơn một cái lớp sơn màu đỏ và ở bên trong thì sẽ là lớp sứ màu trắng. Đấy, thì Na thích dùng những cái nồi như thế để làm mấy cái món này trông nó sạch sẽ hơn là cái nồi inox không. Nhưng mà không tìm được thì bạn nào mà thấy thì hãy giới thiệu cho Na với nhá. Nào khuấy lên nhá. Mình sẽ để nó khoảng khi nào mà sữa nó nóng ấm ấy mọi người. Ấm khoảng tầm như nào nhỉ? Chưa sôi nhưng mà cũng suýt sôi, kiểu suýt sôi nóng như vậy. Chắc là khoảng tầm 60-70 độ gì đấy thì là vừa. Thì mình sẽ đổ sữa chua vào. Cái sữa này rất là thơm luôn mọi người ạ. Mọi người đã thử chưa? Đây là loại sữa mà Na hay uống nhất luôn. Tại vì nó không bị cái vị sữa bò. Thật sự Na không thích những cái gì mà nó có quá nhiều vị sữa bò. Cái này nó ngậy mùi kem ấy. Sữa đã nóng rồi, ấm rồi. Thì bây giờ mình sẽ đổ sữa chua vào luôn nhá. Yeah! Hôm qua lại bị y hệt, hôm nay bị y hệt mà không có một chút tiến bộ nào luôn. Lần này mình sẽ cho cái thìa ở đây mình đỡ. Sau 2 lần làm thì cuối cùng cũng đã rút được kinh nghiệm.
Mình cho sữa chua vào xong rồi mình cứ ngoáy đều lên như này để cho nó tan ra thì nó sẽ không bị vón cục. Làm sữa chua Hy Lạp thì ở trên mạng nó có cái máy làm sữa chua Hy Lạp luôn đấy mọi người. Nhưng mà thực chất là những cái công đoạn của nó cũng chỉ như thế này thôi. Chẳng qua là trông có cái máy thì nó xịn hơn ấy. Mà thật ra Hana thấy không cần thiết. Mình có thể dùng nồi niêu xong chảo mình mà. Xong rồi mình dùng dây của mình mà, cần gì cái máy đâu. Cái máy đấy bỏ tiền mua xong chỉ làm được mỗi sữa chua Hy Lạp, phí vãi. Đấy, sau khi đổ sữa chua vào thì ở đây nó sẽ có cái vị chua của men ấy. Thì sau đó khi mà cái nhiệt độ nóng lên đó thì chúng ta đem ủ nó thì nó sẽ thành sữa chua. Đã thấy là có vẻ tan hết rồi và sữa cũng đã bốc hơi rồi. Thì mình khi nào mà nó bốc hơi lên như này này đó thì mình sẽ tắt bếp đi. Mọi người có hay ăn sữa chua không? Ăn sữa chua rất là đẹp da mọi người nhá, rất là bổ. Nó tốt cho tiêu hóa nữa. Ở nhà Na thì Na là người hay ăn sữa chua nhất. Xong rồi đến Bắp cũng rất là thích ăn sữa chua. Hồi bé Bắp thích ăn sữa chua cực. Nhưng mà bây giờ lớn rồi không hiểu sao chắc kiểu ăn nhiều quá bây giờ ghét ấy. Không thích ăn nữa. Hôm nay hình như là Na đã chót để nóng hơn hôm qua rồi sao ấy. Ok, quay lại cho mọi người xem là ngày hôm qua thì Na đã ủ sữa chua cách thủ công như nào. Mình sẽ đậy vung vào cái nồi sạch rồi nha. Đó, xong rồi mọi người cùng nhìn nhá. Mình sẽ trải cái chăn ra, cái chăn lông cừu của Bắp ra. Xong rồi mình để lên nha. Xong rồi mình ủ chặt lại. Thì đến tận sáng hôm sau á, nó vẫn nóng luôn, nó ấm ấm ấy. Sáng hôm sau mình để qua buổi đêm hay đến sáng hôm sau nó ấm. Một cách rất thủ công nhưng mà thực sự rất hiệu quả. Phải làm nhẹ nhàng thôi, không có nó đổ mất. Đấy, xong thì mình nhét, mình để vào đây. Rồi. Và thế là nó sẽ ấm. Ok. Và hôm qua thì sau đó thì mình để qua đêm đến tận sáng ngày hôm sau. Sáng ngày hôm sau thì như mọi người thấy đây, Na sẽ mở tủ lạnh ra cho mọi người xem cái mẻ mà Na đã làm từ tối hôm qua nhá. Đây, hôm qua Na cũng làm số lượng như vậy. Sau khi làm xong á thì Na mở ra thấy nó đã đặc quánh thành sữa chua rồi. Và Na bỏ vào trong tủ lạnh khoảng tầm 3 tiếng. Cho mọi người xem. Phê vãi trưởng ấy. Nó nhớt này. Rồi mọi người nhìn này, cái hộp sữa chua của Na nó đã thành sữa chua rồi. Đó, sau khi mà mình ủ qua đêm ấy thì nó sẽ nhớt lại, đóng thành sữa chua như này. Và chúng mình đã có thể ăn hoàn toàn được luôn rồi. Nhưng mà nếu mà bạn muốn làm thành sữa chua Hy Lạp ấy thì sẽ phải qua một bước nữa. Đấy là bước tách nước ra. Khi mà mình tách nước ra khỏi cái đống sữa chua này thì nó sẽ thành chỉ còn sữa chua cô đặc thôi. Và đến lúc đấy nó mới gọi là chất lượng đấy mọi người ạ. Sữa chua lúc đấy nó chất cực luôn. Mình sẽ làm bằng cái cách là như đã nói là chúng mình sẽ sử dụng cái bước 2 là có một cái bát này, có một cái dây này. Đấy, để lọc nước và sử dụng cái khăn xô này của anh bé này. Cho cái khăn lên này. Rồi, sau đó thì mình sẽ đổ sữa chua lên đây. Wow, sâu phê. Nhìn thích mắt vậy. Rồi xong rồi mình sẽ gói cái này lại.
Rồi, còn mình sẽ lấy cái chun buộc tóc mình buộc lại mọi người ạ, như kiểu buộc tóc ấy. Đấy, ngay lúc này mọi người sẽ nhìn thấy là nó đang chảy nước xuống này. Đó, mọi người thấy không? Cái nước loãng loãng ở dưới này nó gọi là nước whey protein. Và nếu mà mình để tủ lạnh qua đêm thêm khoảng tầm 8 tiếng nữa thì nước nó sẽ chảy hết ra. Bao nhiêu nước loãng nó sẽ chảy hết ra ngoài. Và chỉ còn lại sữa chua Hy Lạp cô đặc ở phía trong thôi. Vậy là chúng ta kết thúc xong tập series Eat Clean ngày hôm nay rồi. Hy vọng là với cái chuỗi series Eat Clean này thì các bạn sẽ có thêm niềm hứng khởi, động lực để có thể Eat Clean hàng ngày mà không hề cảm thấy mệt mỏi tí nào cả. Bởi vì Eat Clean nó giống như kiểu là một thế giới với rất nhiều đồ ăn ngon. Hana thấy đồ ăn Eat Clean nó còn ngon hơn cả đồ ăn bình thường ấy. Đúng kiểu lý trí thuyết phục con tim ấy, đúng không? Mọi người nhớ là luôn luôn tập luyện và ăn uống lành mạnh hàng ngày để đến năm 30 tuổi, 40 tuổi, 50 tuổi chúng mình trông đẹp như gái 20 và ra đường đàn ông vẫn phải huýt sáo nhìn theo bọn mình nhé. Đừng quên like và share video này và đừng quên bấm nút subscribe cộng phải ấn nút quả chuông nếu đây là đầu tiên mà các bạn nhìn thấy Hana trên kênh YouTube. Và nếu như mọi người có một cái ý kiến hoặc là thích Hana quay về món ăn Eat Clean gì tiếp theo thì mọi người hãy comment ở đây cho Hana biết nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video và hẹn gặp lại.